Ngay khi các tay săn ảnh xác nhận mối quan hệ giữa Bạch Lộc và Trương Lăng Hách, cả hai công ty quản lý của họ lập tức lên tiếng phủ nhận, và chính Bạch Lộc cũng nhắc lại lập trường của mình. Vào tối ngày 16 tháng 3 năm 2026, tay săn ảnh Lưu Đa Chui đã buông lời bông đùa trong một buổi phát trực tiếp rằng Trương Lăng Hách chỉ hẹn hò với Bạch Lộc kể từ khi ra mắt. Phát ngôn này như một hòn đá ném xuống hồ, ngay lập tức gây ra một làn sóng tranh cãi lớn. Nhưng trước khi công chúng kịp ổn định, và trước khi các chủ đề thịnh hành thực sự nóng lên, một sự thật phũ phàng đã được phơi bày. Công ty quản lý của Bạch Lộc đã đưa ra một tuyên bố vào ngày 20 tháng 10 năm 2024, nêu rõ rằng cô Bạch Lộc hiện đang độc thân và mối quan hệ của cô ấy với ông Trương Lăng Hách chỉ là đồng nghiệp, kết thúc bằng tuyên bố dứt khoát. Tuyên bố này có giá trị vĩnh viễn. Phía Trương Lăng Hách cũng đồng thời đăng lại tuyên bố này. Điều đáng chú ý hơn nữa là, gần như cùng lúc với những tiết lộ của Lưu Đại Chuối tại sự kiện đêm Weibo 2026, khi Trương Lăng Hà đi ngang qua chỗ ngồi của Bạch Lược với bó hoa, truyền thông đã ghi lại được khoảnh khắc nụ cười của Bạch Lược biến mất ngay lập tức. Cô đột ngột quay đầu sang hướng khác, hoàn toàn không giao tiếp và không nhìn vào mắt ai trong suốt sự kiện. Bầu không khí lạnh lẽo đến đáng sợ, từ những cử chỉ thân mật được đồn đoán như việc biết mật khẩu nhà của nhau và tạo hình trái tim bằng tay khi ra về, đến việc cố tình tránh tay nhau khi anh chỉnh váy cho cô trên thảm đỏ, và sau đó là hành vi xa cách của họ tại chính sự kiện đó. Chuỗi sự kiện này rõ ràng đến mức không thể phủ nhận. Cuộc giằng co gần 4 năm trời về những tin đồn dường như đã kết thúc cách đây 1 năm rưỡi bởi các bên liên quan một cách chính thức và dứt khoát nhất. Tại sao tuyên bố này lại có hiệu lực vĩnh viễn đến vậy? Tại sao những người liên quan lại cắt đứt hoàn toàn mối quan hệ, thậm chí đến mức không muốn nhìn nhau dù chỉ một cái trước công chúng? Nếu bạn nghĩ đây chỉ là một chiêu trò PR đơn giản của người nổi tiếng, thì có lẽ bạn đã bỏ lỡ phần quan trọng hơn của câu chuyện. Trong khi dư luận vẫn còn chú ý đến bí ẩn giống như Rashomon về việc liệu họ có thực sự yêu nhau hay không, Bạch Lộc đã chuyển sang một hướng hoàn toàn khác và đang gặt hái thành công. Cuối tháng 3 năm 2026, khi những tin đồn lại nổi lên, cô được nhìn thấy mặc bộ đồng phục cảnh sát hình thỏ bông, nhảy nhót trên phim trường Running Man 14 ở Hải Khẩu, giơ ngón tay hình chữ V về phía máy quay, đôi mắt nheo lại như trăng lưỡi liềm vì cười. Trong các video bị rò rỉ, cô ấy lấm lem bùn đất, lăn lộn trong hố bùn như một chú khỉ bùn nhỏ. Tiếng cười the thé đặc trưng của cô vang vọng khắp màn hình, hoàn toàn không bận tâm đến lớp trang điểm bị lem và mái tóc dính đầy bùn. Tình trạng này hoàn toàn giống như vài năm trước khi cô ấy mặc chiếc áo khoác hoa màu đỏ tươi từ vùng Đông Bắc Trung Quốc, cười đến mức rách cả người khi chơi trò chơi ghế âm nhạc, và bức ảnh đó trở thành một meme lan truyền rộng rãi. Đây chính là hình ảnh hàng đầu của Bạch Lưu trong mắt công chúng, một người thật, chân thành, không hề giả tạo trong làng giải trí Trung Quốc. Cô ấy có thể xuất hiện trên truyền hình mà không cần trang điểm, thản nhiên làm cử chỉ hình trái tim với người hâm mộ qua cửa sổ xe. Cô ấy có thể bò trên mặt đất trong một cuộc đua tiếp sức bột than, mặt đầy muội than khi làm mặt hề trước ống kính. Cô ấy có thể say mê trò chơi đến nỗi cười sảng khoái khiến người hâm mộ đùa rằng giọng cô ấy bị đánh cắp bởi Tây An. Khả năng diễn hài của cô ấy không hề được dàn dựng, đó là một phản ứng gần như bản năng, chân thật. Phẩm chất không giả tạo này khiến cô ấy trở nên vô cùng hiếm có trong ngành giải trí, nơi việc duy trì hình ảnh hoàn hảo là rất quan trọng, mang lại cho cô ấy sự nổi tiếng và tình cảm yêu mến vô cùng lớn từ công chúng. Cư dân mạng đã đặt cho cô ấy danh hiệu đỉnh cao của sắc đẹp đời thường trong làng giải trí Trung Quốc. Sự hiện diện của cô ấy dường như muốn nói rằng, hãy nhìn xem, các nữ nghệ sĩ cũng có thể sống như thế này, họ có thể cười thoải mái, họ có thể lăn lộn trong bùn, họ có thể chân thật như người bạn hàng xóm hơi điên rồ, hơi đáng yêu. Nhưng nếu bạn kết luận rằng cô ấy chỉ là một cô gái ngốc nghếch và vui vẻ trên các chương trình giải trí, thì bạn đã nhầm to. Mặt khác của Bạch Lộc ngoài đời hoàn toàn khác. Ông chủ kiêm nhà sản xuất của cô, Yêu Trân, đã nhiều lần công khai khen ngợi cô. Yêu Trân kể rằng trong quá trình quay phim Lin Chiang Xian, Bạch Lộc bị ốm trong cái nóng 40 độ C nhưng vẫn từ chối nghỉ phép, nhất quyết hoàn thành việc quay phim trước khi lén khóc một mình sau giờ làm. Ngay cả khi bắt đầu làm việc sớm mỗi ngày, cô ấy cũng dậy sớm để luyện tập lời thoại, hiểu kỹ từng câu trước khi đến trường quay. Trong quá trình quay các cảnh hành động trong Học viện Quân sự Arsenal, cô ấy đang trong kỳ kinh nguyệt và bị đau không thể chịu nổi. Vì vậy, cô ấy đã uống thuốc giảm đau và tự mình thực hiện các pha nguy hiểm, dựa vào ý chí để hoàn thành toàn bộ cảnh quay. Yêu Trân miêu tả cô là người có tinh thần kiên cường như cỏ dại trong ánh mắt, nói rằng anh luôn cảm động trước cô ấy trong suốt những năm qua. Sự tận tâm này không phải là vẻ bề ngoài, mà là sự chuyên nghiệp ăn sâu vào xương tủy. Chuyển từ người mẫu sang diễn viên mà không được đào tạo bài bản, cô hiểu sâu sắc rằng chỉ bằng nỗ lực không ngừng nghỉ, cô mới có thể khẳng định được vị trí của mình. Sự tận tâm này đã trực tiếp chuyển hóa thành những tác phẩm và thành tựu đáng kể. Cô là nữ diễn viên đầu tiên trên nền tảng Iki có 2 vai chính trong 2 bộ phim truyền hình Ninh An Du Meng và Lin Chiang Xian, đạt điểm phổ biến vượt quá 10.000. Trên Youku,
Cô sở hữu 2 bộ phim truyền hình với hơn 10.000 lượt xem mỗi phim, sau The Long Moon Sao và sau The Mystery of the Tang Palace Sao. Từ bộ phim tình cảm lãng mạn Sao Châu Sân Du Sao, đến bộ phim chính trị Sao Ninh An Du Meng Sao, và sau đó là bộ phim cổ trang Sao Nó Tuốt Sao, được phát sóng vào khung giờ vàng của CCTV1. Cô liên tục thử thách bản thân với những vai diễn đa dạng, củng cố vị thế nữ hoàng rating với những bộ phim ăn khách liên tiếp. Sao Nó Tuốt Sao, phát sóng năm 2025, đạt rating mở màn hơn 3,5% và độ phổ biến trên Iki tăng vọt lên hơn 9.000, đánh dấu sự chuyển mình thành công của cô từ phim tình cảm lịch sử sang phim chính kịch nghiêm túc. Các đạo diễn từng làm việc với cô nhận xét rằng cô một mình gánh vác mọi bộ phim, có nghĩa là cô có thể tự mình đảm bảo rating và sự đánh giá cao từ giới phê bình cho một chương trình. Trong thế giới cạnh tranh khốc liệt của các nữ diễn viên sau năm 1995, thành tích này vừa ấn tượng vừa có ý nghĩa. Do đó, chúng ta thấy một vòng luẩn quẩn logic rất rõ ràng. Đối mặt với những tin đồn, cô đã chọn cách nhanh nhất và triệt để nhất để cắt đứt mọi liên hệ. Tuyên bố của cô vào tháng 10 năm 2024 đã không để lại bất kỳ sự mơ hồ hay suy đoán nào trong số người hâm mộ cặp đôi màn ảnh của cô. Sau khi tuyên bố được đưa ra, sự tương tác của họ trước công chúng giảm mạnh. Từ việc tránh mặt nhau trên thảm đỏ đến việc hoàn toàn không liên lạc tại các sự kiện, mọi bước đều được thực hiện một cách hoàn hảo. Một ví dụ điển hình về cách gỡ rối mối quan hệ của họ. Tại sao cô ấy dám làm điều này? Tại sao cô ấy có thể kiên quyết đến vậy? Bởi vì nền tảng sự nghiệp của cô ấy không được xây dựng trên sự ồn ào do các vụ bê bối tạo ra. Sức mạnh cốt lõi của cô ấy nằm ở sức hút khán giả mà cô ấy có được thông qua sự chân thực trong các chương trình giải trí, danh tiếng chuyên nghiệp mà cô ấy xây dựng được thông qua sự chăm chỉ trên phim trường, và tầm ảnh hưởng thị trường tích lũy được từ vô số tác phẩm của cô ấy. Khi một người nắm chắc sự nghiệp là trên hết, cô ấy đương nhiên có sự tự tin để nói không với bất cứ điều gì có thể làm gián đoạn sự tập trung chính của mình. Cuộc sống của cô ấy rõ ràng xoay quanh sự nghiệp. Cha mẹ cô thường xuyên có mặt trên phim trường cùng cô, chăm sóc các nhu cầu hàng ngày của cô, cho phép cô tập trung vào công việc mà không bị phân tâm. Trong các cuộc phỏng vấn, cô ấy thẳng thắn thừa nhận thái độ của mình đối với các mối quan hệ là ưu tiên sự nghiệp trước tiên, hy vọng tìm được một người bạn đời, trưởng thành nhưng vẫn có thể hồn nhiên như trẻ con, và tuyệt đối không muốn kết hôn chóng vánh. Những phát biểu này không phải để giải thích cho công chúng mà là để đặt ra những ưu tiên cho bản thân. Trong danh sách này, sự nghiệp có trọng lượng lớn hơn bất cứ điều gì khác. Ngay cả khi cô ấy tuyên bố tạm ngừng diễn xuất trong nửa đầu năm do chấn thương lưng, lý do được đưa ra là để chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 10 năm ra mắt, với tất cả các kế hoạch vẫn xoay quanh sự nghiệp của cô ấy. Do đó, khi các tay săn ảnh khơi lại tin tức cũ vào tháng 3 năm 2026, nó không chỉ gây ra tranh cãi ngắn ngủi mà còn tạo ra cảm giác phi lý xuất phát từ sự lệch lạc về thời gian và không gian. Người tố giác đã cố gắng suy luận về một câu chuyện tình yêu duy nhất, đẹp đẽ bằng cách tuyên bố không có ai khác bị chụp ảnh, trong khi các bên liên quan đã vạch ra một con đường rộng hơn nhiều. Một mặt, có những lời buộc tội bằng lời nói thiếu bằng chứng và logic yếu, mặt khác có những tuyên bố chính thức ràng buộc về mặt pháp lý và 1 năm rưỡi né tránh công chúng. Một bên là câu chuyện lỗi thời cố gắng lợi dụng các mối quan hệ cá nhân để thu hút người xem, bên kia là con đường sự nghiệp vững chắc được xây dựng trên năng lực chuyên môn và những thành tích công việc đáng kể. Sự xung đột này chưa bao giờ ở cùng một đẳng cấp ngay từ đầu. Con đường của Bạch Lộc mang đến một mô hình mới cho ngành giải trí. Nó không dựa vào scandal để tồn tại, cũng không gắn liền với sự nổi tiếng của bất kỳ mối quan hệ nào. Nó được xây dựng trên 2 nền tảng vững chắc nhất, sự chân thực và tính chuyên nghiệp. Trong các chương trình giải trí, cô ấy mang đến giá trị cảm xúc chân thật, tiếng cười, nước mắt, sự dễ tổn thương và nỗ lực không ngừng nghỉ cho phép người xem cảm nhận được một con người thực sự, sống động. Trên phim trường, cô ấy cống hiến 100% sự chuyên nghiệp, làm việc muộn đến tận đêm khuya, nghiên cứu kịch bản một cách tỉ mỉ và diễn xuất ngay cả khi bị thương, chứng minh cho các cộng sự thấy rằng cô ấy là một diễn viên đáng tin cậy. Sau đó, cô ấy củng cố thiện chí và sự tin tưởng này với mỗi dự án. Khi làn sóng bê bối lắng xuống, những gì còn lại chính là những gì thực sự thuộc về cô ấy, sự ngưỡng mộ của khán giả, sự công nhận của ngành công nghiệp điện ảnh và một loạt các tác phẩm tiêu biểu được đánh giá cao. Đối với một nữ diễn viên sáng suốt, còn gì vững chắc và đáng để theo đuổi hơn những điều này. Xét cho cùng, trong ngành giải trí nơi các xu hướng thay đổi nhanh hơn cả lật dở một cuốn sách, các tác phẩm và danh tiếng là những tấm hộ chiếu mạnh mẽ và bền vững nhất.